Ngọc dạ ngọc mặt tình thế sự khen chê nại hào. Lâm tử trần bất khi thân già cầu cho vĩnh viễn nước cơ nhà an khương. Tự mắng tự ra mắt nước lương nhan hồi đó mạng cảm thiên thần đồng. Tư quốc duyên có vợ có chồng có con có cháu nữ dòng an ban. Tôi tuyệt hậu bất kế tư tăng Phật phụ Phật tự nhất đoan minh tình. Có gì khi thánh đạo một mình muốn cho bốn biển nhất cơ tình sinh vui. Cảm lòng vàng phiền não thưa nguyên tứ phương tình tục mới ghi tấm lòng. Phật trời cho nói việc đau đầu nói ra vẫn phải nặng lòng nặng lo. Con mình ăn mặc ý đói non việc mình nói khỏi lo việc nào. Người nịnh trung như giả như tàu khi nhân khi diện chỗ nào khi tâm khi tỳ thực bất kỳ kỳ thâm. Phật tri kỳ trí đoạn tâm kỳ hình. Vậy mới rằng năm tự chắc bình thá câu chị thủy ở trung tình vàng mây. Chốn rừng xanh ẩn sĩ ai ai cùng ở tên dùng bấm nhạn bay mới tài. Phá tu thần sát tiết ai hoài phúc đường gió hậu chính tài bao lâu. Cầu đông phong tài trí ở sao người chẳng thuyết mây sâu Phật trời. Khi có tim mới biết việc đời sao người chẳng tưởng Phật trời đổ thân. Chào dĩ loạn dĩ trị dĩ phân chào nào sẽ quan người ân gặp gần. Người gái nam tây lấy lòng tình một giai mười ca nước mình biết sao. Chà già đeo mặt trắng xinh cao gói nam cùng lấy biết sao nổi người. Nước chợt qua lấy hết tức cười căng dơn xa xứ hai người nước nam. Trong nước nào lòng giả được tham kinh thần bất chánh tự giam mê Phật đài. Đường tội trước có một hồi này có lòng có tánh gọi dài thời bao
và bao đằng cây cả gió dài. Đất này không phải đất Tây mà phiền. Nay phá bạc trước bạc phá tiền, nói cho các nước chớ phiền lòng tâm. Ngày sau thời không mi đặng loạn dâm, nước nào ở nấy loạn thâm đức đầu. Phật lập chánh kiêu quốc kiêu hầu, bán đường lưu tới phải đầu nước Nam. Phật dạy điều lòng dạ đừng tham, không xưa không thể nước Nam thanh nhàn. Mười tám nước ăn ở một tràng, cho nào không góp xóm làng an ninh. Trí sử tiền lập hậu chánh minh, nhà không đóng cửa như hoàng thân đêm ngày. Mệt thì nằm nghỉ khỏe tiếp cài, kẻ cài người lưỡi đêm ngày như nhau. Kẻ đi trước người thời đi sau, kẻ về người tới đâu đâu mệt đường. Chợ đêm ngày nhóm tỉnh thường thường, chùa tâm lưu tới chặt đường người ta. Có xe hơi xe kiến vào ra, đường ngồi xe lửa chạy xa như chạy gần. Dưới sông thời tàu chạy gần gần, trên bờ xe máy vừa trần chạy đưa. Mười bảy nước đó đó cũng thưa, lâu đài tố xa thành vua tốt kỳ. Nếu làm lành nhiều kẻ bất tùy, nói đường làm dữ dĩ kỳ cho thân. Một trăm vẫn chưa đặng chữ nhân, Phật trời khó nổi dùng cân đắp bồi. Ở chỗ đây tiêu xuất trước rồi, âm thanh còn mất một hồi thời hay. Phật tử tiêu mất sắc mất thầy, thả tua bỏ giữ cùng ai ngỡ nên mình. Biết sợ Phật thì giữ đẳng hình, người không sợ Phật lòng tình ra mang. Có mấy khi lời Phật thốt ra, việc lành việc dữ dạy ta lắm lời. Dưới có đất trên có Phật trời, quốc dương thủy thổ dẫn lời Phật tiên. Mãn đường thầm trách phân sầu riêng, chừng nào gặp hội Phật tiên ra đời. Ngọn cái dầu trống lòng cửa trời, người hung khó tới đổi đời hiền lương. Nhớ tinh thần cấm cảnh lòng thương, chừng nào lòng ấp an lương thành thời. Bạc chi mà bạc lắm bơ trời, khổ do thấy đó người đời không tu. Cây mù ô cháy cũng mù,
da trong ruộng đắng nằm, có ai dùng cúng bữa rằm hạ ngon. Yeah.
cực xuống đạo gì cho thân. Tay chưa mà tới việc nghi ô thân, ngồi buồn thấy khổ dân não này. Lương kế thân nhân chi kế này, nhằm người nam việc khi nắng này là thân dễ trào thân tất cả chi kỳ thân sống sao thèm dân dân tan tầm bởi mấy bài có trải đầu mình bởi chân lão dưới có đành cù lao sao đất bằng không thấp to không cao biển sông không nổi cù lao cao như thế bụi che
nằm buồn ý lại viết dài minh linh. Bất kỳ trai việc bất nghi tuần kinh, thường hành niệm Phật tâm linh nhớ trời. Bất phần hôm nay phải nghe lời, tu tâm tu tâm hơn thời tu ngôn. Tu làm dạy học lại làm khôn, hết khôn còn dạy một môn hết hồn. Cọp có đâu cọp mượn quay chồn, người tu còn xác còn hồn mới quan. Con vua mà lấy kẻ ba thang, giờ ai lấy gặp khôn ngoan nhờ trời. Khó nổi ra phận khó ở đời, trước thì thấy thì có sao thì giá phi. Người khôn nghèo nhiều kẻ dễ thi, dài mang túi bạc quấy chi khen dồi. Nhân tức ác nhân hậu đại tội, bất nhớ tức thiền phát hồi Tây Phương. Chốn giang hà đặc thể đông dương, ngồi hành đặc đề dưỡng nhân tích cốc ra đời di âm. Lập tâm tương trí nhân tâm khổ, con lắp nịch mề ai lỡ tay đâu. Người đau này gắn chẳng bao lâu, là bè giới của nó sao không màng. Có đồng bằng la tấm đi ra làm, kêu trời kêu đất an nhàn tốn ma. Một người khác một đám làm ma, nói Phật Phật giúp mấy ba ma đời. Lại nói cải cải tải cho lời, đem lý lời nói với đời khổ lâu. Người ở đại như bực bắt đi sao, quay thầy đi làm sao có rời. Việc khi làm thế nơi tại khổ dài, khó thì có biết nơi này dài không. Sao lặp lại một mơ tầm bãi thương thần và tâm dài không thôi mới tâm hành. Trời và thương giảng dịch lập tư thành, thế tầm đem lại dịch lành người núi đường
Yeah.
Phật đánh liều cầu ân. Bả liễm mạng ta xem đánh cầu, đi giáp bốn cửa cầu ân ba lần. Mình làm thế đừng có than trời, gian nan không biết thế thời rằng vinh. Con mình đẻ giữa trẻ yêu tinh, tại lời bất chánh bất minh lòng tình. Chỉ mang quân tới ngựa một mình, từ nam chi bắc mặt tình dạo chơi. Người càng mệt hay mệt cho hay, cởi con ngựa đất thả cứ nơi tiên trào. Bướm trời ăn quên chút như chỗ nào, qua tay lấy dấu trở vào khai chương. Ngọn đèn hồng chói vàng nhà thương, mở mang đạo Phật chơi duyên ra đời. Kế tương tự cái ngôi nguyện lời, chừng nào sáng đất tối trời Phật ra. Không phải Phật cũng chẳng phải ma, khác người dương thế khác ta còn này. Nhất thân nhất mã việc phải bài, để lời cho đủ hồi này ưu tiên. Khi bất chút khi lại hữu duyên, thần cơ tích cấp lưu tiên đầu người. Bạc bãi nào sắm giới vàng mười, màu cây xa dám sắm người có trang. Cam dẫn loài phán tập lâu la, giết cha chân chúa mở ra như đời này. Châu của thế người lại bắt cài, hải người lục tình hai dài trăm phen. Ăn của bạc cỡ bạc làm đen, thọ tài thọ tiền khá khen cho người. Trong bụng khóc ngoài miệng tức cười, giữ trì ngọc lũy vàng mười kém phai. Trong hai năm còn lịch tốn lại, còn ba năm nữa kim giai của mình. Chúa cùng tính một kháng tiền hình, câu nào thiết nghĩa nhập tình nghiêm chơi. Đi dẫn đầu có một con dơi, ý sao để tích các nơi phương thờ. Đường một ngày bay đến một giờ, linh chỉ bạch hạt phương thờ ám môn. Tôi nói dạy người lại làm khôn, linh thời tại ngã bất tôn thú cầm. Miệng niệm Phật ăn nói cho nhầm,
cái tà quỷ chánh nó kéo lầm quỷ ma. Biết mở miệng niệm Phật ma, Phật mà không tưởng tưởng ma làm gì. Tôi tật cùng nói chuyện gì thì đặt làm một bộ biên thùy cười chơi. Vợ con khóc thơ bé mệt hơi, cha mẹ già yếu ở một nơi không cần. Năm mười đứa cha mẹ nuôi gần, đủ lòng đủ cánh bài lần dễ khi. Phụ mẫu chi niên bất khả thi, ai ai phụ mẫu sợ đi tuổi trời. Vậy mới rằng giọng tướng lo đời, tử sanh hữu mạng tuổi trời biết sao. Có chữ rằng sanh ngã cù lao, ân thâm nghĩa chồng làm sao cho đời. Chữ dưỡng nhi đại lão cho bền, nữ nam cùng hiếu lo đền chỗ nào. Gia đình chi nếu tử làm sao, mấy tình mấy bạn thấp cao lào lào. Không cho ai lòng ai đeo sầu, chỉ tâm khấn nguyện dẫn cầu Phật tiên. Có chữ rằng như chí tôi thiên, dám quyền ngò thị hiếu riêng chỗ nào. Chẳng lo sống ăn chỗ nào ở em. Ở dương gian nói lão nói thêm, thác về âm phủ sao em thân mình. Chẳng xét ra hai cõi ẩn hình, ai ai cũng ở lòng tình dễ thương. Người gian tạo sao thác thương, đem về cõi Phật sự duyên thú cầm. Cõi dương gian nhiều có mắt lầm, coi đời như thể trăng rằm tháng giêng. Bệnh ngạc bệnh tật chữa bệnh điên, bệnh tôi chả uống thuốc tiêu mỗi lần. Nói lộn ruộng tức bụng no cầm, ngồi buồn nhớ tới nỗi nhằn quê hương. Chữ tiền tài ám nhãn bất lương, nước nam hai chữ thì hương để đời. Lòng tham bạc chứng có ông trời, đời bạc dũng bạc trải đời chiều mai. Có chi hơn một tiếng thiên thai, vui niềm thanh đạo gái trai ân cần.
gia trí khổ nhân tất chi bằng đồ xa xúc tích của trần hủy tai của người Tây trả lại người Tây tân trào phế luật chẳng ai tẩy tài kiến tiên ngã sao đằng lâu dài vô cùng mưu trí phép tài mới nên dễ cũng như phụ thiểu bị tan máu tài thấm dọc quả nên tứ hoàng nhớ mãi đâu nước mắt hai hàng ông lý tòa nhĩ tàu vẹn toàn để huynh chừng nào nghe một tiếng âm thân là quê là kiếm bình minh là người là non nói là giận nói cười mặt cứ mày lơ láo như người cuồng phu ráng chịu bó cho có công phu rồi mày biến thánh rừng nhu minh tình chịu qua mới có nên mình khó cũng cũng khó lập tình chẳng minh có ăn học có biết sự kinh chứ đâu đem tới chánh minh cho tình có làm có mới có của mình ở không chờ của đem tình cho khó lo đời thương thả duy căn của trần cái thế lo ăn cho trần lúc chi phố cha cách chi bằng tôi kỳ gia thảo cầm mấy ai có chữ rằng tiên tứ hậu lai nương theo đức chi phật chiều mai an mình hà bất thần ký đều vô tình dòng lai đức phật làm bình quang linh trái đàn nam tỏ rằng đạo kinh là lào kiết giới chí lân đàn ngưng tức ni một cơ dừa nam mô hai chữ hào chùa tây an dân đàn nam hai chữ trung can đặt làm một đời chúc mừng chào thả tế Phật chúa trời kinh dừng tuổi chúa hưởng đời trường sanh đức Phật trời tha tội chúng tôi
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Phật. Nãy tôi cải ác tùng thiện cải tà quy chánh, sanh tử tử sanh trời Phật định, di ngôn đại đạo vĩnh tồn lăng. Ất mãi thiên cơ thâm nan điền, cải tử dần sanh truyền Tây Minh. Chúa Thánh Nam chào tinh chiếu diệm, Phật hiện hải trong. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý thính giả và chư quý đồng đạo, chương trình đọc kim cổ kỳ quan của ông Ba Thới đến đây xin tạm dừng. Kính chúc toàn thể quý vị luôn được vui hưởng phước duyên của ân trên.